Chào mừng các bạn đã đến với kênh Baby Trailer. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slam mây nha. Thì để làm slam mây chúng ta cần có dụng cụ như là keo, đồ đựng, đồ khuấy, nước. Các bạn có thể sử dụng dung dịch lơ miệng hoặc là dung dịch nhỏ mắt nhé. Mình sẽ sử dụng dung dịch nhỏ mắt. Thì bây giờ chúng ta cho keo vào. Các bạn thấy chưa? Mình quên quá, các bạn cần có một miếng xốp như thế này. Cho một chút xíu nữa. Các bạn nhớ là ý thôi, không cần nước lặng nó sẽ không thành. Mình cho đến đây chưa? Bây giờ tiếp theo các bạn làm. Các bạn nhớ là dầm cho cái này nát lên. Bây giờ chúng ta đã bóp xong rồi đó. Các bạn thấy chưa? Các bạn lưu ý cho mình, các bạn bóp bột một chút nhé. Bây giờ các bạn cho từ từ cái này vào. Các bạn đánh đều keo nhé. Các bạn cho thêm keo vào. Hồi nãy mình có đem một chút keo đây, bây giờ nó thiếu rồi, các bạn cho thêm vào nha. Đó. Và bây giờ các bạn cho dung dịch nhỏ mắt vào. Chưa? Slam của chúng ta đã đông dần này. Nó đã cứng này. Dạ. Các bạn thấy chưa? Slam của chúng ta hơi cứng, nhưng các bạn châm một chút nữa thì nó sẽ mềm lại nha. Bây giờ mình sẽ làm đông cái này luôn. Chúng ta làm cái gì? Các bạn cho một chút dung dịch nhỏ mắt vào nữa. Các bạn thấy chưa? Bây giờ nó đã đông lại thành một cụm như thế này. Để mình lấy ra cho các bạn xem nha. Đây chính là thành phẩm của chúng ta. Các bạn thấy chưa? Nó chơi rất là thích luôn. Các bạn nhớ là khi mà chúng ta làm xong
thì nó hơi dính tay một chút, và làm cho nó dính cho cái hộp của mình như thế này. Mình phải cắt video để có thể trơn lát nữa thì nó mới thành như thế này nhé. Chứ lúc đầu mình thấy nó rất là choẹt và nghĩ là nó hư rồi. Bây giờ các bạn thấy slime của chúng ta chơi rất là thích luôn. Đó. Mong rằng video này sẽ hữu ích cho các bạn, và các bạn nhớ là đón xem video tiếp theo của mình. Thì bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.